Năng lượng thịnh vượng bí mật của những người giàu có thật sự. Chào mừng bạn đến với Người Khôn Ngoan, nơi không dành cho những kẻ vội vã, mà dành cho những tâm hồn sẵn sàng nghe lại tiếng gọi từ bên trong. Bạn có bao giờ cảm thấy mình là người tốt, sống tử tế, làm việc chăm chỉ, nhưng tiền bạc vẫn luôn là nỗi lo thường trực? Bạn có từng âm thầm thắc mắc, tại sao tôi nỗ lực nhiều đến vậy mà tài lộc vẫn không đến? Còn có người dường như không cố gắng quá nhiều, nhưng họ vẫn có tất cả. Video này không phải là một bài học làm giàu, nó cũng không phải là mẹo may mắn. Đây là một hành trình tái lập mối quan hệ giữa bạn và năng lượng của tiền bạc, một hành trình về tần số, niềm tin và sự trưởng thành bên trong. Trong video hôm nay, bạn sẽ được mời đi sâu vào những sự thật mà rất ít người chịu dừng lại để nhìn. Vì sao tiền không phải là vật thể, mà là năng lượng? Vì sao sự nghèo khó không bắt nguồn từ thiếu tiền, mà từ một tần số không ổn định bên trong? Và làm thế nào để bạn điều chỉnh tần số đó không phải bằng cách cố gắng điên cuồng, mà bằng cách sống đúng với bản chất sâu nhất của mình? Đây không phải là video để bạn xem qua loa trong lúc lướt mạng. Nó là một bản đồ để bạn nhìn lại mình, nhẹ nhàng, sâu sắc và có thể thay đổi cả cuộc đời. Hãy xem đến hết video, vì có thể chỉ một đoạn thôi sẽ đủ thay đổi cách bạn nhìn thế giới và cả cách tiền bạc đến với bạn. Nếu trong lúc xem có điều gì làm bạn lặng đi, làm bạn cảm thấy như một sự thật vừa được bật sáng trong lòng, đừng giữ cho riêng mình. Hãy để lại một dòng bình luận: tôi đã sẵn sàng thay đổi. Và nếu bạn cảm thấy đây là một nơi mình cần quay lại, đừng quên đăng ký kênh Người Khôn Ngoan. Bởi hành trình tỉnh thức không kết thúc trong một video, mà bắt đầu từ một lần dám đối diện với chính mình. Phần 1. Tần số và tiền bạc, mối liên hệ vô hình tạo nên giàu nghèo. Có một sự thật mà không phải ai cũng sẵn lòng chấp nhận: tiền bạc không phải là vấn đề tài chính, nó là vấn đề năng lượng. Bạn có thể đang sống rất chăm chỉ, làm việc cật lực mỗi ngày, nhưng nếu tần số bên trong bạn phát ra là thiếu thốn, là sợ hãi, là không xứng đáng, thì tiền bạc sẽ tránh xa bạn, như thể bạn mang một thứ từ trường đẩy nó đi. Và đây là nơi người nghèo và người giàu khác nhau, không phải ở số dư tài khoản, mà ở tần số bên trong. Người giàu thực sự không chỉ biết kiếm tiền, họ mang theo một tần số khiến tiền bạc muốn tìm đến. Họ không chỉ muốn có tiền, họ biết rằng mình xứng đáng với sự thịnh vượng. Và chính sự tin tưởng vững chắc đó, sự tin tưởng không cần phải hét lên, chỉ cần có mặt đã thay đổi toàn bộ dòng chảy tài lộc của họ. Hãy tưởng tượng bạn đang phát sóng. Mỗi suy nghĩ, mỗi cảm xúc, mỗi hành động đều là một tín hiệu gửi vào vũ trụ. Nếu tín hiệu đó là tôi nghèo, tôi không thể, tôi sợ thiếu hụt, thì đó cũng là lời mời gửi đến sự hạn chế. Nhưng nếu tín hiệu đó là tôi đủ đầy, tôi xứng đáng, tôi có thể, thì sự thịnh vượng sẽ bắt đầu tìm đường đến với bạn, một cách âm thầm nhưng không thể cản lại. Có một ví dụ đơn giản nhưng rất thật. Bạn có từng thấy ai đó kiếm được rất nhiều tiền, rồi chỉ sau một thời gian ngắn mất hết? Không phải vì họ dốt nát, mà vì tần số bên trong họ không chịu đựng nổi sự giàu có đó. Họ chưa từng tin mình xứng đáng, nên tiềm thức sẽ tìm cách trả lại tài sản ấy về nơi nó đến. Tần số không nằm ở đầu óc, nó nằm ở niềm tin gốc rễ, và năng lượng không nói dối. Vậy làm sao để biết tần số của bạn đang phát ra điều gì? Rất đơn giản, hãy quan sát đời sống của bạn. Mọi thứ xung quanh bạn, công việc, thu nhập, các mối quan hệ, không phải là vận may hay ngẫu nhiên. Chúng là tấm gương soi chính xác nhất tần số mà bạn đang phát đi mỗi ngày. Nếu bạn đang liên tục phải vật lộn để sống còn, không phải vì bạn chưa cố gắng, mà có thể vì tần số sâu nhất bên trong bạn vẫn đang nói rằng tôi không thể có nhiều hơn, tôi chưa đủ tốt, tôi không xứng đáng. Và khi bạn bắt đầu nhìn thẳng vào điều đó, không để đổ lỗi, không để than trách, mà để chuyển hóa, thì đó là bước đầu tiên của hành trình thay đổi năng lượng tài lộc. Không phải từ bên ngoài, mà từ chính bạn. Phần 2. Tư duy nghèo ẩn giấu trong tiềm thức, hành trình thoát ra bằng tỉnh thức. Bạn có từng thốt lên câu hỏi này trong đầu: tại sao tôi tốt như vậy, làm việc chăm chỉ như vậy mà tiền vẫn không đến? Câu trả lời không nằm ở bên ngoài, nó nằm trong chính những gì bạn không ý thức được trong tiềm thức của bạn. Chúng ta được nuôi lớn bởi những câu nói như tiền bạc là nguồn gốc của tội lỗi, người giàu thường tham lam, chỉ cần sống đủ là được rồi. Và vô tình, những niềm tin ấy trở thành mã hóa gốc trong tiềm thức như một phần mềm chạy ngầm. Dù bạn cố gắng bao nhiêu ở bề mặt, phần mềm ấy vẫn tự động giới hạn bạn. Bạn muốn có nhiều hơn, nhưng bên trong bạn không tin mình xứng đáng với nhiều hơn.
Bạn muốn thay đổi nhưng bên trong bạn vẫn bám vào định nghĩa cũ về chính mình, tôi là người nghèo. Và điều nguy hiểm là tiềm thức luôn thắng ý chí. Chính vì vậy, việc làm việc với tiềm thức là cánh cửa đầu tiên để bước vào một thực tại mới, nơi tiền không còn là thứ bạn phải đuổi theo, mà là thứ được bạn hấp dẫn một cách tự nhiên. Vậy làm sao để bắt đầu thay đổi từ tầng sâu này? 3 cách thiền định tự khẳng định cảm nhận sự đủ đầy. 1. Thiền định làm lắng xuống tầng sóng tâm trí. Khi bạn thiền, bạn không cố gắng để thành công. Bạn chỉ đơn giản làm dịu lại tiếng nói phản đối bên trong. Khi bạn thiền, bạn bước ra khỏi vai người đang cố kiếm tiền, đang gồng mình, đang chứng minh để trở về với bản thể không điều kiện. Và từ trạng thái đó, một ý niệm mới về giá trị bản thân có thể bắt đầu hình thành. Tôi không phải vì có tiền mà có giá trị. Tôi có giá trị nên tiền đến với tôi. 2. Tự khẳng định, tái lập trình lại tiềm thức. Tự khẳng định không phải là việc bạn tự lừa mình, mà là việc bạn chủ động gieo những hạt giống mới vào tiềm thức. Mỗi ngày, hãy thì thầm với chính mình: tôi xứng đáng với sự thịnh vượng. Tôi thu hút tiền bạc một cách tự nhiên và vui vẻ. Tôi có thể sử dụng tài sản để tạo ra giá trị tốt đẹp. Đừng coi thường sự lặp lại. Sự lặp lại chính là ngôn ngữ của tiềm thức. 3. Cảm nhận sự đủ đầy ngay cả khi chưa có gì. Đây là tầng khó nhất nhưng cũng là tầng quyền năng nhất. Hãy thử tưởng tượng, dù bạn chỉ còn vài chục nghìn trong ví, nhưng bạn nhìn tờ tiền ấy như một phép màu, biết ơn nó vì đã đồng hành với bạn, thì bạn vừa gửi đi một tần số đủ đầy. Và vũ trụ không phản hồi theo hoàn cảnh mà theo tần số bạn đang phát ra. Câu chuyện minh họa, một người bán hàng rong và cảm giác giàu có thật sự. Tôi từng gặp một người phụ nữ bán bánh mì trước cổng trường. Bà cụ nhỏ nhắn, áo cũ bạc màu, tay run run nhưng miệng luôn nở nụ cười tươi. Tôi hỏi, bà có mệt không? Bà cười, mệt chứ, nhưng mỗi lần có người ăn bánh và khen ngon, bà thấy mình giàu lắm. Tôi hỏi, giàu? Bà gật đầu, giàu cảm giác, giàu sự đủ, giàu niềm vui. Có thể bà không có nhiều tiền, nhưng tôi chắc chắn tần số của bà cao hơn rất nhiều người sở hữu biệt thự, nhưng sống trong lo lắng và thiếu tin tưởng. Tạm kết phần 2, một sự thật khó tin nhưng đáng suy ngẫm. Bạn không cần phấn đấu để trở nên đủ đầy. Bạn chỉ cần bước vào tần số của sự đủ đầy ngay từ hôm nay. Không bằng lý trí, mà bằng cảm nhận. Nếu bạn đã từng cảm thấy biết ơn vì một ly nước mát trong ngày nắng, nếu bạn đã từng thấy tim mình ấm lên vì một lời chúc vô điều kiện, nếu bạn đã từng biết ơn dù chỉ một ngày có bữa cơm đủ đầy, thì bạn đã có sẵn hạt giống của sự thịnh vượng bên trong. Việc của bạn chỉ là nuôi dưỡng nó mỗi ngày. Phần 3. Sức mạnh của trực giác trong lựa chọn nghề nghiệp và con đường tài lộc đích thực. Có một điều kỳ lạ đã xảy ra với rất nhiều người từng bước vào con đường tỉnh thức. Đó là họ bắt đầu không còn cảm thấy hứng thú với công việc từng khiến họ tự hào. Những mục tiêu vật chất từng là động lực giờ đây trở nên nhạt nhòa. Và họ tự hỏi, tôi đang làm điều này vì mình hay vì một thứ niềm tin vay mượn nào đó? Trực giác, thứ giọng nói thầm lặng bên trong ta, bắt đầu lên tiếng. Không ồn ào, không tranh luận, nhưng đủ sâu để khiến ta phải dừng lại. Trực giác là gì nếu không phải là ngôn ngữ của linh hồn? Trong khi lý trí phân tích, so sánh, cân nhắc, thì trực giác chỉ thì thầm, lối này không có bản đồ, không có đảm bảo. Nhưng mỗi khi bạn đi đúng hướng, bạn sẽ cảm thấy nhẹ. Và mỗi khi bạn đi sai, dù công việc đó ngon đến đâu, bạn sẽ thấy nặng trong tim. Câu chuyện thật, người rẽ hướng giữa lúc mọi thứ đang thành công. Tôi từng gặp một người phụ nữ làm quản lý cấp cao trong một tập đoàn tài chính. Thu nhập tốt, vị trí cao, người ngưỡng mộ nhiều. Nhưng chị luôn cảm thấy giống. Một ngày, trong lúc lái xe giữa đêm sau một cuộc họp dài, chị dừng lại ở một ngôi chùa vắng. Chị ngồi lặng nhìn bóng mình trong lòng giếng và không biết mình là ai nữa. Chị nghỉ việc, không vì bốc đồng, mà vì một điều gì đó sâu hơn bên trong chị đã thức dậy. Hôm nay, chị là một người làm vườn và giảng dạy về chăm sóc đất như cách chăm sóc tâm. Chị không giàu theo cách cũ, nhưng chị nói một câu khiến tôi nhớ mãi. Giờ đây tôi không kiếm tiền, tiền tìm đến tôi, vì tôi đang sống thật. Trực giác và tài lộc mối liên hệ bị lãng quên. Ta thường nghĩ tiền đến từ sự nỗ lực. Điều đó đúng nhưng không đủ. Tiền đến từ sự khớp tần số giữa bạn và công việc bạn đang làm. Khi bạn làm điều mình thực sự yêu thích, năng lượng trong bạn sẽ chảy thông.
Khi năng lượng chảy thông bạn thu hút thay vì đuổi theo. Trái lại, nếu bạn chỉ chọn công việc vì nó an toàn, ổn định, được xã hội công nhận nhưng trái tim thì co rút mỗi sáng thứ hai thì dù bạn có giỏi đến đâu, tài lộc vẫn cứ trôi tuột khỏi tay. Cách nhận ra con đường tài lộc đích thực từ bên trong. 1. Khi làm điều đó, bạn quên mất thời gian. 2. Bạn thấy mình là chính mình, không cần gồng, không cần cố. 3. Bạn cảm thấy phục vụ chứ không phải bán sức. 4. Bạn càng làm càng thấy mình được nuôi dưỡng chứ không bị cạn kiệt. Hành động đơn giản để kết nối lại với trực giác. Ngồi yên 15 phút mỗi sáng không mục đích, chỉ để lắng nghe xem hôm nay bạn thật sự muốn sống ra sao. Ghi lại những việc bạn từng làm mà không ai bắt nhưng lại khiến bạn rất vui. Viết thư cho chính mình năm 12 tuổi và hỏi em muốn lớn lên làm gì. Mỗi khi đứng trước lựa chọn, thay vì hỏi cái nào tốt hơn, hãy hỏi cái nào khiến mình thấy nhẹ hơn. Tạm kết phần 3 khi trực giác trở thành kim chỉ nam. Hành trình đi tìm tài lộc không bắt đầu từ việc học, đầu tư hay tăng hiệu suất. Nó bắt đầu từ việc dám lắng nghe một tiếng nói nhỏ bên trong. Nếu bạn đang làm một công việc khiến bạn kiệt sức mỗi ngày, có thể đã đến lúc bạn dừng lại một chút. Không phải để từ bỏ mà để tự hỏi, công việc này có đang dẫn tôi về gần hơn với con người thật sự của mình? Nếu câu trả lời là không thì xin bạn đừng bỏ qua tiếng gọi của trực giác. Vì đó có thể chính là lời mời của vũ trụ về một con đường tài lộc bền vững, từ tâm. Phần 4. Cộng hưởng năng lượng, cách nâng cao tần số tài chính. Có một sự thật mà ít ai để tâm, chúng ta không sống tách biệt. Mỗi suy nghĩ, mỗi cảm xúc, mỗi rung động bạn mang trong người đều đang phát ra một tần số. Và tần số ấy hoặc là đang hút tài lộc đến gần, hoặc đẩy nó đi xa. Bạn có để ý rằng có những người chẳng hề cố gắng quá sức nhưng tài chính lại hanh thông, cơ hội đến dồn dập. Họ không nói về tiền nhiều, họ không ám ảnh với sự giàu có, nhưng chỉ cần có mặt họ ở đâu, ở đó có dòng chảy dễ chịu, tin cậy, phát triển. Vì sao? Vì họ sống trong trạng thái cộng hưởng tích cực. Cộng hưởng là gì? Đó là khi năng lượng bên trong bạn đồng điệu với năng lượng của một thực tại mà bạn hướng đến. Bạn muốn tài lộc, trước tiên, bạn cần sống như một người đã sẵn sàng đón nhận tài lộc. Tài lộc không đến từ sự cố gắng, mà từ sự phù hợp. Vũ trụ không trao phần thưởng cho người chạy nhanh nhất, mà cho người mang đúng tần số. Và tần số của bạn không nằm ở lời nói, mà được đo bằng sự rung động thực sự bên trong. Những biểu hiện của người đang cộng hưởng đúng với tài lộc. Họ không nói tôi nghèo, không đùa giỡn với sự thiếu thốn, vì họ biết mỗi lời nói là một lệnh truyền cho tiềm thức. Họ không ghen tị với người giàu, không ngưỡng mộ một cách mù quáng. Họ chỉ học hỏi và giữ lòng biết ơn với mọi biểu hiện của sự sung túc. Họ tiêu tiền không để chứng minh, mà để mở rộng dòng chảy. Họ biết khi nào cần giữ và khi nào cần cho đi. Vậy làm thế nào để nâng cao tần số tài chính? 1. Thanh lọc môi trường năng lượng xung quanh bạn. Tránh xa những nơi thường xuyên than vãn, chỉ trích, đổ lỗi. Đó là nơi làm rối loạn tần số nội tâm của bạn. Hãy ở gần những người có năng lượng rộng lượng, tích cực, biết trao đi. Chỉ một buổi trò chuyện với họ đôi khi có thể nâng bạn lên một tầng năng lượng mới. 2. Chuyển hóa ngôn ngữ nội tâm. Mỗi lần bạn nói tôi không đủ, bạn vừa gieo một tín hiệu nghèo nàn vào tiềm thức. Hãy thay bằng tôi đang học cách mở rộng dòng chảy tài chính trong tôi. Ngôn từ là chìa khóa, và chìa khóa đúng sẽ mở đúng cánh cửa. 3. Rèn luyện cảm giác xứng đáng. Rất nhiều người thất bại không phải vì thiếu kỹ năng mà vì không tin mình xứng đáng. Họ mặc định mình chỉ hợp với số tiền nhỏ, không dám nhận một cơ hội lớn. Hãy luyện tập ở những điều nhỏ, đừng tiếc tiền cho bản thân khi cần. Hãy nhận những món quà dù là nhỏ nhất với lòng biết ơn thay vì ái ngại. Cảm giác xứng đáng không phải là kiêu ngạo, mà là mở lòng để nhận lấy những gì phù hợp với giá trị bên trong bạn. 4. Thở thiền kết nối. Bạn không thể hút tài lộc nếu lúc nào cũng trong trạng thái căng thẳng. Hãy dành thời gian mỗi ngày để chỉ, thở, chạm lại với nhịp sống sâu trong bạn. Chỉ khi bạn ở trong trạng thái an trú, bạn mới tạo được từ trường cộng hưởng đủ mạnh để hút về những điều tinh tế nhất, trong đó có cả tài lộc. Tạm kết phần 4. Tiền bạc không phải là một trò chơi toán học mà là một bài học về năng lượng. Và năng lượng cao không đến từ việc chạy theo mà đến từ việc bạn điều chỉnh chính mình. Câu hỏi cho bạn mang theo sau phần này: tôi đang sống trong tần số nào? Tần số đó đang cộng hưởng với tài lộc hay đẩy nó ra xa? Phần 5. Thiền định và sự đồng bộ tiềm thức.
Bạn không thể gieo một hạt giống sen vào mảnh đất đầy cỏ dại rồi mong một hồ nước tỏa ngát hương thơm. Có một điều mà hầu hết chúng ta thường bỏ qua khi nói về tài lộc, đó là tiềm thức chính là vùng đất quyết định liệu tài lộc có thể bén rễ, nảy mầm hay không. Ý thức của bạn có thể viết ra một mục tiêu thật rõ ràng, nhưng nếu tiềm thức không chấp nhận, mọi thứ sẽ tan biến như cát bụi trong gió. Thiền định không phải là việc ngồi yên để tách khỏi thế giới, mà là trở về chính mình để làm sạch nội tâm, giải phóng những tàn dư tiêu cực, giúp tiềm thức và mục tiêu bên ngoài trở thành một dòng chảy thống nhất. Khi bạn thiền định đủ sâu, đủ thật, bạn sẽ không còn khẳng định tôi muốn giàu có, mà cảm thấy sự giàu có đã có mặt trong bạn rồi. Không phải dưới dạng tiền bạc, mà dưới hình thái tần số an lạc, thảnh thơi và tự tin. Một người giàu có thật sự trước tiên phải là người đồng bộ được với sự đủ đầy bên trong mình. Bởi nếu bên trong bạn vẫn còn nghi ngờ, lo lắng hoặc cho rằng mình không xứng đáng có nhiều tiền, thì dù bên ngoài có cơ hội hay tài sản nào đến, bạn cũng sẽ tự đánh mất hoặc lặp lại vòng lẩn quẩn cũ. Thiền là gì? Nếu không phải là làm yên cái tâm ồn ào để nghe được tiếng gọi từ linh hồn. Không cần phải ngồi trên đệm tròn, không cần chuông mõ, chỉ cần bạn có mặt trọn vẹn với chính mình. Hít một hơi thật sâu, thở ra thật chậm và thầm hỏi, tôi đang sống từ niềm tin nào? Niềm tin giới hạn hay niềm tin mở rộng? Câu chuyện minh họa. Một người bạn của tôi từng sống trong nghèo khó suốt 10 năm. Không phải vì anh ấy không cố gắng, mà bởi vì anh luôn tin rằng gia đình mình vốn nghèo, mình không thể vượt lên được. Cho đến một ngày, anh ngồi thiền mỗi sáng 10 phút, chỉ để hỏi chính mình, nếu tôi không còn tin rằng mình nghèo, tôi sẽ sống khác đi như thế nào? Sau 6 tháng, anh thay đổi, từ cách nói chuyện, cách đi đứng, đến công việc anh chọn. Và thật kỳ lạ, tiền đến, cơ hội đến, khách hàng cũng đến. Không phải nhờ vận may, mà bởi anh đã đồng bộ lại niềm tin bên trong với tần số của sự thịnh vượng. Làm sao để đồng bộ tiềm thức? Dành thời gian thiền định mỗi ngày, 5 phút cũng được, quan trọng là đều đặn. Lặp lại câu khẳng định nhẹ nhàng, chân thực. Tôi xứng đáng với sự đủ đầy. Tôi cho phép tài lộc chảy về mình một cách nhẹ nhàng. Viết xuống những câu chuyện cũ mà bạn tin về tiền và thay bằng những khẳng định mới, phù hợp với phiên bản mà bạn đang hướng đến. Tránh xa môi trường, con người khiến bạn nghi ngờ bản thân. Tìm đến cộng đồng có năng lượng tương hợp. Tạm kết phần 5. Thiền định không phải là kỹ thuật để đạt được tiền tài, mà là hành trình quay về làm hòa với chính mình để không còn cản trở tài lộc bằng nỗi sợ, nghi ngờ hay mặc cảm. Khi bạn đồng bộ được bên trong, thế giới bên ngoài tự nhiên sẽ phản ánh điều đó. Phần 6. Tái thiết mối quan hệ giữa bạn và tiền bạc. Không phải tiền thay đổi con người, mà là niềm tin về tiền khiến họ đánh mất chính mình. Chúng ta được dạy cách kiếm tiền, nhưng ít ai dạy ta cách yêu tiền một cách đúng đắn. Người ta hoặc tôn thờ tiền biến nó thành mục tiêu tối thượng, hoặc ghét bỏ tiền xem nó là gốc rễ của tội lỗi. Nhưng hiếm ai nhận ra, tiền chỉ là một công cụ phản chiếu mức độ trưởng thành về mặt tâm linh và tần số nội tâm của bạn. Bạn đang có mối quan hệ gì với tiền? Bạn thấy tiền khó đến hay dễ đến? Bạn giữ tiền vì sợ hết hay vì muốn sử dụng nó phục vụ cho mục đích ý nghĩa? Bạn có cảm thấy xứng đáng với số tiền bạn mong cầu, hay đâu đó vẫn thấy áy náy, lo sợ? Sự thật là tiền chỉ đến và ở lại với những người mà nó cảm thấy được tôn trọng, được lưu thông và được dùng đúng cách. Tiền không thích bị kiểm soát. Tiền không thích bị lạm dụng. Tiền không thích bị dán nhãn đạo đức. Nó chỉ muốn được chảy từ nơi có ý nghĩa đến nơi có giá trị. Câu chuyện thực tế. Tôi từng biết một người bạn sau khi bán được công ty với giá hàng chục tỷ đồng rơi vào trầm cảm. Anh không tiêu được đồng nào trong suốt 2 năm. Bởi trong sâu thẳm, anh thấy mình không xứng đáng với số tiền đó. Anh nghĩ, tôi chỉ may mắn, tôi chưa đủ giỏi, tôi có xài cũng thấy tội lỗi. Và rồi, anh mất dần hết, không phải vì đầu tư sai, mà vì năng lượng tự ti khiến mọi cơ hội tốt rời xa. Ngược lại, có người không giàu ngay, nhưng càng tiêu tiền họ càng hạnh phúc, càng mạnh mẽ và càng thu hút nhiều hơn. Bởi vì họ tiêu với sự biết ơn, minh bạch và định hướng rõ ràng. Tiền không rời bỏ họ. Tiền chọn họ như một cầu nối giá trị. Vậy làm sao để tái thiết mối quan hệ với tiền bạc? Viết một bức thư xin lỗi và cảm ơn tiền. Nói hết những nỗi sợ, niềm tin tiêu cực và cả lòng biết ơn bạn chưa từng bày tỏ. Hãy để tiền lưu thông. Mỗi khi chi ra, hãy nói thầm, tôi cho đi bằng yêu thương, và tôi biết tài lộc sẽ trở lại bằng con đường rộng mở hơn.
Tập cho mình thói quen tiêu tiền có chủ đích, không phải vì khoe mẽ hay bù đắp thiếu thốn, mà vì điều gì đó thật sự có ý nghĩa với bạn. Học cách giữ tiền với lòng tin, chứ không phải với nỗi sợ mất mát. Tạm kết phần 6. Tiền không có hình hài. Tiền mang hình bóng tâm trí bạn chiếu vào nó. Nếu bạn xem tiền là bạn, tiền sẽ trung thành. Nếu bạn xem tiền là gánh nặng, tiền sẽ sớm rời đi. Nếu bạn cảm thấy phần này đánh trúng vào một góc nào đó trong hành trình tài chính của mình, hãy để lại bình luận "Tôi đang làm hòa với tiền bạc" bên dưới. Phần 7. Những thói quen giúp duy trì năng lượng tài lộc. Bạn không thể xây lâu đài tài chính trên nền đất thói quen nghèo nàn. Tài lộc không đến một lần rồi ở mãi. Nó đến rồi thử thách bạn. Nó muốn biết bạn có đủ kiên nhẫn để vun trồng. Bạn có đủ chiều sâu để nuôi dưỡng. Bạn có đủ vững vàng để giữ lại năng lượng thịnh vượng. Và chính những thói quen nhỏ nhất mỗi ngày sẽ trả lời tất cả những câu hỏi đó. 1. Thói quen buổi sáng, mở kênh đón tài lộc. Đừng bắt đầu ngày mới bằng tin tức tiêu cực hay mạng xã hội hỗn loạn. Hãy bắt đầu bằng thiền tĩnh tâm 5 phút, viết 3 điều biết ơn và đọc một câu khẳng định tích cực về tiền bạc. Ví dụ, tiền luôn tìm đến tôi theo những cách dễ dàng, đúng đắn và đầy yêu thương. Tôi xứng đáng với sự sung túc vì tôi luôn mang giá trị đến cho thế giới. 2. Sổ nhật ký tài lộc, ghi chép không phải để kiểm soát mà để nuôi dưỡng. Hãy có một cuốn sổ tài lộc, ghi lại mỗi dòng tiền bạn nhận được, dù nhỏ nhất. Mỗi lần bạn chi tiền với ý nghĩa tốt đẹp. Những điều bạn học được về tài chính, trực giác, sự trưởng thành qua từng ngày. Khi bạn thấy dòng chảy tài chính đang luân chuyển, thật sự bạn sẽ không còn thấy mình thiếu. 3. Dọn dẹp không gian sống làm mới dòng chảy năng lượng. Tiền bạc là dòng chảy, nơi bừa bộn là nơi năng lượng bị kẹt lại. Mỗi tuần, hãy dọn sạch một góc trong nhà như thể bạn đang mời tài lộc ghé thăm. Gấp gọn quần áo, lau sạch bàn làm việc, đặt vài đồng tiền sạch trong ví. Và nói nhỏ, chào mừng tài lộc về với tôi. 4. Trò chuyện với người tích cực, kết nối đúng tần số. Hãy tránh xa những cuộc hội thoại chê bai, phàn nàn hoặc gieo sợ hãi về tiền. Thay vào đó, hãy chủ động trò chuyện, học hỏi và truyền cảm hứng cho nhau từ những người biết tôn trọng và sử dụng tài chính một cách có ý nghĩa. 5. Hành động nhỏ mỗi ngày để phục vụ một ước mơ lớn. Bạn có thể thiền, có thể học một kỹ năng, có thể giúp ai đó tốt hơn. Chỉ cần mỗi ngày làm một việc nâng cao bản thân, bạn đã nâng cao năng lượng tài chính. Vũ trụ không đếm tiền. Vũ trụ đếm tần số của trái tim bạn mỗi ngày. Tạm kết phần 7. Thói quen là cội rễ. Thói quen là từ trường. Nếu bạn thấy mình liên tục gặp khó khăn về tài chính, hãy kiểm tra lại thói quen hơn là đổ lỗi cho hoàn cảnh. Nếu bạn thấy phần này hữu ích, hãy để lại bình luận "Tôi đang gieo thói quen tài lộc" để cùng người khôn ngoan tiếp tục vun trồng những tầng sâu hơn của hành trình. Phần 8. Kết nối với thiên nhiên và vòng tròn năng lượng vũ trụ. Người sống thuận thiên, không cần tranh giành. Tài lộc sẽ đến như hoa nở đúng mùa. Có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao sau những chuyến đi xa vào rừng, lên núi hay dạo bộ trong công viên, bạn bỗng thấy tâm trí sáng tỏ, lòng nhẹ tênh và mọi việc trở nên dễ chịu hơn? Không phải ngẫu nhiên. Vì thiên nhiên không chỉ là cảnh quan, thiên nhiên là một cánh cổng năng lượng. 1. Năng lượng từ cỏ cây, mây trời cội nguồn thanh lọc và tái tạo. Khi bạn chạm tay vào thân cây, bước chân trên nền đất trần, hít thở không khí buổi sớm, bạn đang được tái kết nối với trường năng lượng nguyên sơ của vũ trụ. Mỗi tán lá, mỗi làn gió, mỗi giọt sương đều là một lời nhắn nhẹ nhàng: bạn thuộc về nơi này, hãy yên tâm mà sống. 2. Thiên nhiên giúp cân bằng luân xa tài chính. Theo các truyền thống chữa lành cổ đại, luân xa gốc, root chakra, nơi điều phối sự an toàn, vật chất và tài chính bị tắc nghẽn bởi nỗi sợ. Và thiên nhiên chính là liều thuốc chữa lành tinh khiết nhất. Bạn lo lắng tiền bạc, hãy đi chân trần trên cỏ. Bạn thiếu tự tin, hãy ôm một thân cây già. Bạn cảm thấy mất phương hướng, hãy nhìn lên trời, dõi theo chuyển động của mây. 3. Tạo một không gian thu hút tài lộc trong chính ngôi nhà của bạn. Không cần phải lên núi hay đến chùa. Bạn có thể mang năng lượng vũ trụ về nhà bằng những việc rất nhỏ. Đặt một chậu cây xanh nơi làm việc. Mở cửa sổ đón ánh nắng mỗi sáng. Đốt một nén hương hoặc xông tinh dầu tự nhiên. Trang trí một góc thiền bằng đá phong thủy.
tranh thiên nhiên hoặc vài câu khẳng định tích cực. 4. Vòng tròn năng lượng cho nhận lưu thông. Thiên nhiên dạy chúng ta rằng không có gì đứng yên, tài lộc cũng vậy. Nó phải được, cho đi với sự tin tưởng, nhận lại với lòng biết ơn. Lưu thông như dòng suối mát giữa rừng sâu. Nếu bạn giữ tiền vì sợ mất, bạn đang tắc nghẽn dòng chảy. Nếu bạn tiêu tiền không ý thức, bạn đang rò rỉ năng lượng. Chỉ khi hành động từ sự yêu thương, mọi dòng tài lộc mới được phục hồi một cách tự nhiên. Tạm kết phần 8. Nếu bạn đang thấy mình lạc lõng giữa đời sống hiện đại, hãy về lại với cây cối, đất trời. Bởi có thể, thứ bạn đang thiếu không phải tiền bạc mà là sự kết nối. Bạn muốn mình tiếp tục viết phần 9, quản lý cảm xúc và sóng dung tài chính không? Nếu bạn thấy phần này đánh thức điều gì đó trong bạn, hãy để lại bình luận, tôi đang trở về với thiên nhiên bên trong mình. Chúng ta sẽ cùng nhau đi tiếp cho đến tầng sâu cuối cùng. Phần 9, quản lý cảm xúc và sóng dung tài chính. Không phải bạn thiếu tiền, mà là tần số cảm xúc của bạn chưa tương thích với tài lộc. 1. Tiền không đến với người thường xuyên lo sợ. Bạn có từng thấy mình mới nhận lương đã lo hết tiền? Giao dịch tài chính nhỏ cũng toát mồ hôi. Nghe ai thành công là chạnh lòng. Không phải bạn tham, không phải bạn kém, mà bởi bạn đang sống trong tần số cảm xúc của thiếu hụt. Sóng dung tài chính hiểu đơn giản là năng lượng cảm xúc liên quan đến tiền chính là lực hút hoặc lực đẩy ngầm với tài lộc. 2. Mọi cảm xúc đều tạo thành chữ ký rung động gửi đến vũ trụ. Khi bạn lo lắng, bạn phát sóng tôi thiếu. Khi bạn gato, bạn phát sóng tôi không xứng đáng. Khi bạn cảm thấy bất an về tiền, bạn đang gửi tín hiệu tôi không tin tưởng vào dòng chảy tài chính. Vũ trụ không phản ứng với lời nói của bạn. Vũ trụ phản ứng với cảm xúc bạn phát ra sâu thẳm bên trong. 3. Cảm xúc tích cực chính là chìa khóa mở dòng chảy tài chính. Bạn muốn nâng cao tần số tài chính, hãy bắt đầu bằng việc nuôi dưỡng các cảm xúc sau. Biết ơn, hãy cảm ơn cả khi chỉ có 10.000 trong ví. Vì người không biết ơn 10.000 sẽ không bao giờ giữ được 10 triệu. Yên tâm, hãy tin rằng tiền đến rồi sẽ lại đến như sóng biển. Tự tin, hãy lặp đi lặp lại với chính mình, tôi xứng đáng đón nhận tài lộc. Nhẹ nhàng, tài lộc ghét sự gồng gánh. Cảm xúc càng nhẹ, năng lượng càng mạnh. 4. Thực hành chuyển hóa cảm xúc hàng ngày. Mỗi lần có một nỗi lo tài chính, đừng phản kháng, hãy ghi nhận, viết ra cảm xúc đó và đọc to, tôi nhận ra nỗi lo này và tôi chọn tin vào dòng chảy mới. Mỗi sáng, hít thở 3 lần sâu và lặp lại khẳng định, tôi bình an với tiền bạc, tôi mở lòng với thịnh vượng. Tối trước khi ngủ, viết nhật ký cảm xúc tài chính. Hôm nay bạn đã cảm thấy thế nào với tiền? Có điều gì bạn cần chữa lành? 5. Thật ra, tiền không quan trọng bằng trạng thái nội tâm của bạn. Tiền chỉ là một chất dẫn. Nếu nội tâm bạn là dòng điện mạnh mẽ, tiền sẽ tự dẫn đến. Nếu nội tâm bạn yếu ớt, sợ hãi, thiếu niềm tin, bạn có thể kiếm được tiền, nhưng sẽ mất rất nhanh. Tài sản bền vững nhất không nằm trong tài khoản mà nằm trong trạng thái cảm xúc bên trong bạn. Tạm kết phần 9. Nếu bạn từng lo lắng, từng gồng gánh, từng thấy mình không đủ tốt để giàu thì xin chúc mừng, bạn đang đi qua cánh cửa cảm xúc quan trọng nhất. Và một khi bạn học được cách quản lý sóng dung cảm xúc, thì tài lộc sẽ không còn là điều bạn phải cố gắng để có mà sẽ là điều tự nhiên đến với người có nội tâm vững vàng. Bạn muốn mình tiếp tục phần 10, viết đơn đặt hàng tài lộc với vũ trụ không? Nếu bạn thấy phần này chạm tới điều gì đó sâu trong bạn, hãy để lại bình luận, tôi đang học cách quản lý cảm xúc tài chính của mình. Hẹn gặp bạn ở tầng kế tiếp, nơi chúng ta bước vào trò chuyện với vũ trụ một cách tỉnh thức. Phần 10. Viết đơn đặt hàng tài lộc với vũ trụ. Bạn không cần chạy theo tiền, hãy để tiền biết đường đến với bạn. 1. Vũ trụ không phân biệt người nghèo người giàu. Vũ trụ chỉ trả lời rõ ràng. Nhiều người sống cả đời trong mong ước muốn có tiền, nhưng lại không bao giờ nói rõ muốn bao nhiêu, để làm gì, và vì sao mình xứng đáng. Vũ trụ giống như một nhà kho khổng lồ. Bạn không cầu xin mà bạn đặt hàng. Và để đơn hàng được giao đúng địa chỉ, bạn cần 3 điều. Mục tiêu rõ ràng, cảm xúc tương thích, niềm tin vững vàng. 2. Viết đơn đặt hàng như thế nào? Lấy giấy và viết tay, không gõ máy tính, không copy của ai. Cấu trúc đơn hàng: tôi tên là tên bạn,
Tôi lựa chọn đón nhận số tiền cụ thể trước ngày cụ thể để thực hiện lý do rõ ràng, lý tưởng, sáng tạo, cống hiến. Tôi cam kết sẽ sử dụng tài lộc này để mang lại giá trị cho chính tôi và cộng đồng xung quanh. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào khả năng vũ trụ vận hành và sự xứng đáng của tôi. Tôi đón nhận điều này với niềm vui, biết ơn và nhẹ nhàng. 3. Một số lưu ý khi viết đơn đặt hàng tài lộc. Không dùng từ tiêu cực. Không viết, tôi không muốn nghèo, mà hãy viết, tôi đón nhận sự thịnh vượng dễ dàng. Đừng viết những điều bạn không tin. Nếu bạn viết 10 tỷ mà trong lòng nghi ngờ, hãy bắt đầu với 100 triệu rồi tăng dần. Phải cảm thấy thoải mái khi đọc lại. Nếu thấy căng thẳng, con số ấy chưa phù hợp với sóng rung hiện tại của bạn. Luôn kết thúc bằng cảm xúc biết ơn nhẹ nhàng đủ đầy. 4. Sau khi viết đơn rồi, bạn phải làm gì tiếp? Đọc lại mỗi sáng trước khi bắt đầu ngày mới. Cảm nhận cảm xúc như thể điều đó đã đến. Đừng tưởng tượng, hãy sống với nó ngay trong hiện tại. Hành động từ sự tin tưởng. Đừng đợi tiền rồi mới bắt đầu sống tử tế, sáng tạo. Hãy sống như người đã có thì bạn sẽ có. 5. Câu chuyện minh họa người phụ nữ viết đơn đặt hàng với cuộc đời. Tôi từng biết một người phụ nữ thất nghiệp, nợ nần, lo lắng suốt ngày. Một hôm, chị quyết định viết ra 3 điều. Một số tiền cụ thể, vừa đủ để xoay chuyển tài chính. Một lý do đầy cảm hứng. Và một cam kết sẽ giúp đỡ 5 người khác khi có tiền. Chị đọc lại đơn mỗi ngày không phải để ép buộc, mà để giữ lòng tin không bị lạc lối. 3 tháng sau, một công việc bất ngờ xuất hiện đúng sở trường, đúng năng lượng, đúng số tiền. Vũ trụ luôn chờ bạn rõ ràng. Tạm kết phần 10. Bạn không cần giành giật với cuộc đời. Bạn chỉ cần rõ ràng với chính mình. Hãy viết đơn đặt hàng không phải như một trò chơi, mà như một nghi lễ linh thiêng giữa bạn và vũ trụ. Nếu bạn đã từng viết một mong muốn tài chính nào đó, hãy chia sẻ bên dưới bằng một dòng bình luận. Tôi đã đặt hàng với vũ trụ. Và nếu bạn chưa từng, hôm nay là ngày đầu tiên. Bạn muốn mình tiếp tục phần 11, biến lòng biết ơn thành từ trường hút tài lộc không? Phần 11, biến lòng biết ơn thành từ trường hút tài lộc. Điều kỳ diệu không đến từ chỗ bạn mong muốn thêm, mà từ chỗ bạn biết ơn những gì đã có. 1. Vì sao người biết ơn lại dễ thu hút tài lộc? Hãy thử tưởng tượng bạn là vũ trụ và bạn gửi một món quà đến ai đó. Nếu người đó mở ra với đôi mắt sáng lấp lánh, một nụ cười hạnh phúc và nói cảm ơn, đây là điều tôi thật sự trân trọng, liệu bạn có muốn tặng họ thêm không? Vũ trụ cũng vậy. Lòng biết ơn là lời xác nhận bạn đang sống trong trạng thái đủ đầy, và khi bạn đã đủ, bạn sẽ tự nhiên hút thêm. Không phải vì bạn cần, mà vì bạn xứng đáng. 2. Biết ơn không phải là cảm xúc đạo đức mà là tần số sống còn. Người sống trong biết ơn thường sở hữu những tần số rất cao. Nhẹ nhàng thay vì oán trách, rộng mở thay vì lo sợ, an trú thay vì truy cầu. Và chính từ sự ổn định năng lượng đó, tài lộc vốn là một dạng sóng rung tương ứng sẽ tìm đến họ như tìm về đúng tổ. 3. Biết ơn cụ thể không phải biết ơn chung chung. Nếu bạn chỉ nói, tôi biết ơn cuộc sống, điều đó tốt. Nhưng nếu bạn nói, tôi biết ơn vì sáng nay mình còn nghe được tiếng chim, tôi biết ơn vì còn có nước sạch để rửa mặt, tôi biết ơn vì hôm nay mình được người khác lắng nghe, thì tần số bạn phát ra sẽ rõ ràng, trung thực và kết nối sâu hơn. Càng cụ thể càng mạnh, càng chân thật càng hút. 4. Câu chuyện thật người đàn ông và tờ tiền rách. Một người đàn ông từng mất hết sau khủng hoảng tài chính. Ngày nọ, ông nhặt được một tờ tiền rách mệnh giá nhỏ, ai cũng vứt đi. Nhưng ông gặp lại, áp vào ngực và nói, cảm ơn, vì tôi vẫn còn nhận được. Ông giữ tờ tiền ấy trong ví suốt 3 năm, như một biểu tượng biết ơn sâu sắc với cuộc đời. Rồi một ngày, ông khởi nghiệp lại không phải từ vốn, mà từ tâm thế biết ơn. Kinh doanh khởi sắc, tiền tài đổ về, nhưng trong ví ông vẫn giữ tờ tiền cũ ấy. Đó là từ trường chứ không phải phép màu. 5. Bài tập thực hành nhật ký biết ơn tài chính. Mỗi tối, viết ra 3 điều nhỏ bạn thấy biết ơn trong ngày liên quan đến tiền bạc hoặc vật chất. Cảm ơn vì hôm nay tôi được trả đúng hạn. Cảm ơn vì tôi có đủ tiền mua rau sạch. Cảm ơn vì tôi đã từ chối một cơ hội không phù hợp và vẫn cảm thấy yên tâm. Khi bạn duy trì bài tập này 21 ngày, tần số tiền bạc của bạn sẽ thay đổi. 6. Biết ơn và sau đó hãy cho đi. Không phải ai cũng giàu có để chia sẻ.
nhưng ai cũng có thể biết ơn để bắt đầu. Từ một lời cảm ơn bạn có thể lan tỏa một hành động. Từ một hành động bạn có thể thay đổi cả dòng chảy của tài lộc trong đời. Tạm kết phần 11. Tiền không chạy theo người cần nó. Tiền tìm đến người biết ơn vì đang có nó dù là chút ít. Biết ơn là hành vi của linh hồn. Và linh hồn nào biết ơn sẽ luôn đầy đủ không chỉ tài lộc mà cả bình an và niềm vui sống. Nếu bạn đang thực hành lòng biết ơn mỗi ngày, hãy để lại một dòng bình luận: tôi đang sống với biết ơn. Nếu bạn chưa từng thử, hãy bắt đầu từ ngay hôm nay. Chỉ cần viết xuống 3 điều nhỏ mà bạn đang có. Phần 12. Quản trị cảm xúc giữ năng lượng tài lộc luôn vững vàng. Có một điều mà rất ít người nhắc đến khi nói về tiền bạc, đó là cảm xúc. Người ta thường nghĩ tài lộc là chuyện của chiến lược, của hành động, của tính toán. Nhưng sự thật là trước khi tiền đến tay bạn, nó đã đi qua một tầng lọc vô hình, tầng cảm xúc. Hãy nhớ lại lần gần nhất bạn lo lắng về tiền. Cảm giác đó như một cái bóng chụp lấy toàn bộ tâm trí, khiến mọi quyết định trở nên vội vã, mọi hành động mang màu sắc của sợ hãi. Và rồi bạn thấy mình rơi vào một chuỗi hành động thiếu sáng suốt, càng cố càng đuối. Không phải vì bạn thiếu năng lực, mà vì bạn để cảm xúc điều khiển năng lượng. Tài lộc không rời bỏ ai cả, nhưng cảm xúc bất ổn khiến chúng ta tự ngắt kết nối với dòng chảy đó. Người giữ được năng lượng tài lộc bền vững không phải người giỏi tính toán nhất, mà là người biết cách giữ tâm mình an. Họ không để những biến động bên ngoài làm xáo trộn sự sáng suốt bên trong, bởi họ hiểu tiền không đến vì bạn lo lắng, tiền đến vì bạn đủ vững để đón nhận. Quản trị cảm xúc là nghệ thuật đứng yên giữa bão tố, là khả năng giữ lòng mình không vỡ dù cuộc đời có nhiều va đập. Nếu bạn đang cảm thấy kiệt sức, bất an, bấp bênh về tài chính, hãy dừng lại một chút, hít thở sâu. Đừng vội nghĩ đến con số, đến kế hoạch. Hãy hỏi mình trước, tâm mình đang như thế nào? Bởi nếu tâm đang vội, mọi hành động cũng sẽ vội, và năng lượng vội vàng không thể thu hút sự thịnh vượng lâu bền. Một ví dụ rất thật, có một người bạn tôi từng rất thành công, nhưng chỉ sau vài biến cố cá nhân, anh bắt đầu ra những quyết định tài chính sai lầm liên tiếp. Không phải vì anh không biết, mà vì nỗi sợ đã chiếm chỗ của sự sáng suốt. Chỉ đến khi anh ngồi thiền trở lại, quay về lắng nghe chính mình, mọi thứ mới bắt đầu cân bằng. Tài lộc không cần bạn hoàn hảo, nhưng nó cần bạn ổn định. Cảm xúc của bạn chính là bầu khí quyển mà tiền bạc muốn trú ngụ. Nếu nơi đó đầy mây mù, rối loạn, hỗn loạn thì dù tiền có đến, nó cũng sẽ sớm rời đi. Vì vậy, hãy biến việc quản lý cảm xúc thành một phần của hành trình tài chính, không phải bằng cách kìm nén, mà bằng cách hiểu và chuyển hóa. Khi bạn thấy được nỗi sợ, bạn không còn bị nó điều khiển. Khi bạn chấp nhận bất an, bạn không còn chạy trốn. Và chỉ khi đó bạn mới thực sự tự do. Tạm kết phần 12 câu hỏi dành cho bạn. Tôi đang hành động từ cảm xúc nào: sợ hãi, gấp gáp, hay sự đủ đầy, thư thái? Tiền bạc không quyết định giá trị bạn, nhưng cách bạn cảm về bản thân sẽ quyết định cách tiền đến với bạn. Và nếu bạn giữ được lòng mình vững vàng như ngọn núi giữa gió, thì tài lộc sẽ tìm đến như dòng suối chảy về chốn thấp, không gấp, không vội, nhưng chắc chắn và lâu dài. Cảm xúc giống như những con sóng, nếu ta biết cách quan sát, hiểu và điều hướng, chúng trở thành dòng chảy đưa ta đến bến bờ thịnh vượng. Nhưng nếu ta bị cuốn theo mà không ý thức, cảm xúc có thể nhấn chìm mọi cơ hội, kéo ta vào vòng xoáy của sợ hãi và mất mát. Người có trí tuệ tài chính không phải là người chưa từng lo lắng, mà là người biết cách quản trị cảm xúc tài chính. Khi thiếu tiền không hoảng, khi có tiền không kiêu, khi cơ hội đến không tham, khi khó khăn ập tới không vội buông bỏ. Một bài tập bạn có thể áp dụng ngay hôm nay. Hãy viết ra 3 cảm xúc tiêu cực thường xuất hiện trong bạn mỗi khi nghĩ đến tiền bạc, rồi hỏi mình, cảm xúc này đến từ trải nghiệm nào trong quá khứ? Liệu nó còn phù hợp với hiện tại không? Nếu không còn tin vào cảm xúc ấy nữa, tôi sẽ hành động khác đi như thế nào? Quản trị cảm xúc không phải là dẹp bỏ chúng, mà là thấy rõ chúng, hiểu chúng, rồi chọn không bị điều khiển bởi chúng. Tiền bạc đến không chỉ nhờ vào khả năng kiếm tiền, mà còn nhờ vào khả năng trụ vững giữa thăng trầm cảm xúc. Người giữ được tài lộc lâu dài là người không để cảm xúc phá hủy cơ hội. Khi bạn vững vàng từ bên trong, tài lộc sẽ đến từ mọi hướng, bởi vũ trụ luôn ưu ái những người đã sẵn sàng nâng đỡ chính mình. Nếu bạn thấy phần này đánh thức điều gì đó bên trong, hãy để lại bình luận: tôi đang học cách làm chủ cảm xúc của mình nhé. Chúng ta sẽ cùng bước tiếp đến phần cuối của hành trình này. Phần 13. Tổng kết đặt câu hỏi khai mở. Sau tất cả những gì đã chia sẻ, có thể bạn nhận ra tiền bạc không chỉ là vật chất,
mà là biểu hiện của tần số sống. Không phải ai kiếm nhiều tiền hơn sẽ giàu hơn, mà là ai giữ được trạng thái giàu có bên trong, người đó mới thật sự thu hút sự sung túc bền vững. Vũ trụ không lắng nghe những lời cầu xin. Vũ trụ không phản hồi sự cố gắng điên cuồng. Vũ trụ chỉ phản hồi tần số bạn đang phát ra từng giây, từng phút. Và hành trình suốt 12 phần vừa rồi không phải để bạn thuộc lòng kiến thức, mà là để bạn quay về chính mình, nơi trực giác, tần số, tiềm thức và hiện diện có thể cùng nhau mở ra cánh cửa tài lộc đích thực. Những câu hỏi khai mở bạn không cần trả lời ngay, nhưng hãy để chúng lặng lẽ ở đó, trong bạn. Tôi có thật sự tin mình xứng đáng với tài sản mà mình mong muốn? Tôi đang kiếm tiền bằng nỗi sợ hay bằng tình yêu? Tôi có đang kết nối với con người sâu thẳm bên trong hay chỉ đang chạy theo các mục tiêu bên ngoài? Mỗi đồng tiền tôi sử dụng, tôi có biết nó mang theo năng lượng gì không? Nếu tài lộc là một sinh mệnh sống, tôi đã đối xử với nó thế nào? Kết lời, nếu bạn đã xem đến đây, có thể bạn không còn như trước nữa. Có thể bạn không có một công thức làm giàu trong tay, nhưng bạn vừa chạm vào một dạng hiểu biết thâm trầm hơn cả công thức. Từ đây trở đi, bạn không cần đi tìm tiền nữa. Bạn cần đi tìm trạng thái mà tiền sẽ tự tìm đến bạn. Nếu video này đánh thức điều gì trong bạn, đừng để nó trôi qua như một video nữa. Hãy để lại bình luận thật của bạn bên dưới. Hãy đăng ký kênh Người Khôn Ngoan nếu bạn tin rằng hành trình tỉnh thức này không nên đi một mình. Vì một thế giới mà tài lộc được hiểu bằng trái tim sáng suốt, chứ không phải bằng sự lo lắng cố bám vào. Hẹn gặp lại bạn ở một phiên bản sâu hơn, sáng hơn, thật hơn của chính bạn.